Đâu, đâu. Ồ, tính ra xưa mình với bạn cũng có nhiều đi hay ha, kiểu quay Sài Gòn đi đâu. Nhưng mà hồi xưa mình thấy quay chưa đẹp lắm. Nhưng cái này cũng không hay lắm. Nó hơi dài dòng. Hơi dài dòng. Nhưng mà cũng có nhiều ai đi hay, kiểu như đi gì đó, chợ lớn, đi người Hoa, xong rồi đi water bus. Đi người Hoa là gì? Mà tính ra xưa mình với bạn cũng có nhiều ai đi hay, kiểu như đi water bus, xong rồi đi khám phá khu chợ lớn này kia nữa. Nếu mà bây giờ có một tập quay lại những cái chỗ mà mình đã đi thì như thế nào? Ghê vậy? Cũng ok. Lượt view cũng không nhiều lắm. Là nó flop á. Giờ nếu mà làm lại chắc sẽ hay hơn ngày xưa. Nhưng mà đi lại mấy chỗ cũ hả ta? Hay là... Mình nghĩ là sẽ đi lại một vài chỗ cũ, xong sau đó thì sẽ khám phá những cái chỗ mới để nó mang lại những cái giá trị mới cho người xem, thì nó sẽ hay hơn. Ok, thử đi. Ok. Hello mọi người, trong những tập đầu tiên của Sài Gòn đi đâu thì tụi mình có lấy chủ đề là đường sông, có nghĩa là những cái địa điểm thú vị dọc xung quanh bờ sông Sài Gòn. Phương tiện giao thông chính mà tụi mình chọn trong tập đó là water bus, cho nên là hôm nay thì tụi mình cũng sẽ trải nghiệm lại cái water bus. Cũng rất là hay là kỳ này nó có hai cái trạm mới là trạm water bus Thảo Điền và trạm water bus Ba Son. Tụi mình sẽ đi thử nhé. Tụi mình mới vừa bơi. Nói vừa bơi. Tụi mình mới vừa tới bến Ba Son. Thì bây giờ tụi mình sẽ đi cà phê Every Half ở bên Lotte. Tuy nhiên là để băng qua đường thì nó khá là đông á, cho là tụi mình đang nghĩ ra cách đó là đi xuống ga metro Ba Son, sau đó băng qua phía bên kia để đi lên. Tụi mình mới vừa băng từ phía bên kia đường qua bên đây.
Bây giờ tụi mình sẽ đi bộ lên cầu Ba Son chơi. Hồi xưa lúc mà quay Sài Gòn đi đâu thì tụi mình có đi cà phê Đỗ Phủ. Xong rồi hồi mấy tập trước tụi mình cũng có đi xem coffee ở bên đường Nguyễn Văn Nguyễn. Cho nên là tụi mình thấy khu này cũng khá là vui. Kiểu như là có rất là nhiều quán cà phê, xong rồi những cửa hàng handmade, phụ kiện này nọ. Thì kiểu như mọi người đến Sài Gòn hoặc là đi chơi ở Sài Gòn thì mọi người có thể ghé khu này đi bộ vòng vòng nha. Khu mà đường Đặng Dung, Đặng Tất rồi Nguyễn Văn Nguyễn.
tụi mình mới vừa gội đầu xong, cũng khá là thoải mái mọi người, mình ngủ được 2-3 giấc luôn á. Xong rồi bây giờ tụi mình sẽ quay lại đường Đặng Văn Hoa Nảy để đi ăn bánh khọt. Ok, 2 xèo 1 hộp. Matcha nước dừa, trong gáo dừa. Ở Sài Gòn thì khu vực quận 5, quận 6 với lại quận 11 cũ là nơi của người Hoa sinh sống, cho nên là sẽ có những cái nét gọi là văn hóa, ẩm thực với lại đặc trưng rất là riêng. Thì tụi mình nghĩ đây cũng là một nơi mà mọi người có thể đến khám phá khi mà đi đến Sài Gòn chơi. Và cái địa điểm dễ tham quan nhất là Hội quán Tại Thành hay còn gọi là Miếu Bà Thiên Hậu. Mọi người có thể đến đây để tham quan, để tìm hiểu về văn hóa người Hoa ở khu vực này nha. Như lần trước tụi mình đi á, thì tụi mình rất là thích khi mà được giới thiệu về cái kiến trúc chỗ này. Đặc trưng là trên cái mái á, nó có mấy cái trang trí bằng gốm á, là gọi là gốm cây mai.
Vậy là tụi mình đã quay xong series Sài Gòn đi đâu. Theo ý tưởng ban đầu là giới thiệu những cái địa điểm mà mình có thể đến chơi hoặc là khám phá khi mà đến Sài Gòn. Cũng có những chỗ cũ và tụi mình cũng có khám phá thêm những địa điểm mới. Với cả là tụi mình edit theo cái style hiện tại. Thì hy vọng là mọi người thích cái tập vlog này nha. Còn bây giờ thì tạm biệt.